Hello, xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau ở trên channel Remitano. Nhiều bạn biết đến Thuận từ cái channel Thuận Capital Analytics. Và trong cái video ngày hôm nay ở trên channel Remitano này, Thuận muốn chia sẻ một số những thông tin liên quan tới đầu tư crypto, đầu tư Bitcoin với các bạn. Và một câu hỏi mà Thuận nhận được rất nhiều, đó chính là câu hỏi liên quan đến là hàng ngày thì Thuận thường xem những thông tin gì. Thuận sẽ chia sẻ với các bạn là một số những cái nguồn thông tin mà các bạn cần phải nắm bắt mỗi ngày khi mà các bạn đầu tư vào thị trường này dài hạn, cũng như là các bạn là một hodler. Thì chúng ta thấy được là ở cái trang đầu tiên mà các bạn cần phải nắm bắt đó chính là đương nhiên là tình hình của thị trường, và chúng ta có thể dùng những cái trang như là CoinGecko hay là các bạn có thể dùng những cái trang như là CoinMarketCap mà nhiều bạn quen thuộc. Phật ra mà nói đó, các bạn sử dụng cái trang CoinGecko đi để làm ví dụ, thì chúng ta không phải là chỉ đơn giản nhìn cho đồng nào lên đồng nào xuống, mà cái mà các bạn muốn thấy là thứ nhất là các bạn muốn xem coi là cái phần trăm của Bitcoin bây giờ trên thị trường nó là chiếm bao nhiêu phần trăm. 58%, có nghĩa là bây giờ các bạn thấy được là phần lớn thị trường vẫn đang nằm ở trong Bitcoin, tuy là dưới 60%. Thường thì các bạn thấy là trong cái mùa gọi là cái mùa đông crypto đó thì phần trăm này sẽ lên rất là cao. Khi mà các bạn thấy được là phần trăm này đi xuống theo thời gian đó, có nghĩa là chúng ta bây giờ đã chuyển qua trở thành một cái mùa altcoin, và thường đó các bạn thấy ở dưới 50% thì altcoin tăng trưởng rất là mạnh, cho nên các bạn cần phải nắm bắt được là phần trăm của Bitcoin như thế nào. Và các bạn cũng cần phải nắm bắt được là những cái xu hướng, như là các bạn muốn xu hướng DeFi đi, các bạn bấm vào DeFi ở trên trang chính này thì các bạn thấy được là những cái đồng DeFi hiện bây giờ đó, thì những đồng DeFi trong vòng 24 giờ qua và trong vòng 7 ngày qua thì như thế nào. Và các bạn đương nhiên có thể xem những cái xu hướng của những cái đồng của cái mảng đầu tư như là NFT vân vân. Bấm vào NFT thì có thể thấy được là cái tổng quan của những cái xu hướng này trong vòng 24 giờ qua, trong vòng 7 ngày qua là như thế nào. Đây cũng là một cách sử dụng khi mà các bạn sử dụng những cái trang web như là CoinGecko. Và đương nhiên các bạn cũng thấy là Thuận rất thích sử dụng cái trang là coin360.com. Đây là một cái trang web mà các bạn có thể là dễ dàng nhìn thấy một cách tổng quát là trong vòng 24 giờ qua thị trường là như thế nào. Mình thấy là đương nhiên có màu đỏ và màu xanh lá cây. Cái màu càng đậm có nghĩa là các phần trăm càng nhiều, như là các bạn thấy được là đồng Polkadot là màu đỏ đậm thì đương nhiên ngày hôm nay các bạn thấy là xuống 5%. Còn đồng TEDA thì các bạn thấy được là màu xanh lá cây đậm thì hôm nay là lên 13,6%. Đây cũng là một cách nhanh chóng các bạn có thể nhìn thấy được là tình hình thị trường tổng quát như thế nào. Đương nhiên những trang web khác mà chúng ta cũng đã quen thuộc, Thường để giới thiệu với bạn những cái video trước đây, trang web liên quan tới là dữ liệu on-chain như là tài liệu của CryptoQuant. Các bạn thấy được đây cũng là một tài liệu mà Thuận đã chia sẻ chi tiết hơn trong một cái video trước đây. Đây cũng là một trong những điều các bạn cần phải nắm bắt là trong cái thời gian 24 giờ qua, một tháng qua, vài tháng qua thì tình hình của những cái động tĩnh ở trên mạng lưới on-chain thế nào, đồng di chuyển từ ví nào qua ví nào, đồng di chuyển từ ví có người có nhiều Bitcoin xuống người có ít Bitcoin hay ngược lại, hay là bất cứ một đồng tính nào trên mạng lưới các bạn cũng muốn biết để có thể nắm bắt được là thời nào bây giờ có bán hay không vân vân. Cũng như là các bạn có thể sử dụng những cái chỉ số ở trên Glassnode để cho chúng ta có thể biết được là chúng ta đã gần đỉnh hay chưa, như những chỉ số chúng ta quen thuộc như là chỉ số Node, NUPL vân vân. Và đương nhiên một trong những nguồn thông tin các bạn cần phải theo dõi nếu như mà các bạn là một người mà đầu tư dài hạn vào trong thị trường này, đó chính là các bạn cần phải có thói quen theo dõi nhiều người ở trên Twitter. Như là các bạn thấy được trên Twitter, các bạn có thể theo dõi những cái Twitter chính thức như là Twitter của Litecoin, hay là các bạn thấy là những người nổi tiếng trong thị trường này như là Peter McCormack, Anthony Pompliano, Bitboy Crypto vân vân. Các bạn thấy được đây là những cái Twitter mà chính thức mà các bạn có thể nên theo dõi, như là Ki Young Yu của CryptoQuant, để các bạn có thể nhận được những cái suy nghĩ, những cái thông tin mới nhất. Và đương nhiên các bạn thấy là Thuận Capital cũng là một trong những đơn vị mà cung cấp thông tin ở trên Twitter. Các bạn đương nhiên có thể là theo dõi @Thuận Capital. Và kế tiếp đương nhiên là liên quan đến tin tức, thì hàng ngày thì thực ra mà nói là tin tức Thuận cũng không có nhận tin tức gì những cái trang nào gọi là quá đặc biệt. Thường nó là trước hết nhìn vào Cointelegraph, tại vì Thuận nghĩ là Cointelegraph là một trong những cái trang web mà cái thông tin có được rất là nhanh. Và ngoại trừ Cointelegraph thì đương nhiên là Coindesk, Thuận cũng là sử dụng trang web này để mà xem thông tin, coi là trong vòng 24 giờ qua có thông tin nào nổi bật hay là không. Và đương nhiên một trang web khác Thuận rất là thích sử dụng, đó chính là trang web Decrypt.co. Thì Decrypt cũng là một trang web cung cấp thông tin dữ liệu, và đương nhiên là các bạn thấy là trong thị trường crypto này đã có rất là nhiều những cái dữ liệu giả, cho nên các bạn cần phải so sánh. Giống như là một cái thông tin mà nếu như các bạn thấy đây chỉ có một trang duy nhất là Decrypt đó tới, mà các bạn không thấy thông tin này được chia sẻ bởi Cointelegraph hay là Coindesk. Thậm chí bây giờ các bạn cũng cần phải theo dõi những trang web lớn như là CNBC hay là Bloomberg. Một cái thông tin mà được chia sẻ ở trên nhiều trang web khác nhau thì cơ hội thông tin đó là chính xác càng cao. Không có cái gì gọi là chắc chắn hết, nhưng mà đây cũng là một cách mà các bạn có thể nắm bắt được tình hình. Và đương nhiên
Kế tiếp là theo dõi nhiều người ở trên YouTube. Như là các bạn có thể theo dõi channel của Thuận Capital hay là các bạn có thể theo dõi cái channel của Remy Channel mà các bạn đang xem hiện bây giờ. Đó là những cái trang của tiếng Việt, và đương nhiên các bạn thấy là bây giờ YouTube liên quan tới crypto mà tiếng Việt thì cũng rất nhiều, các bạn có thể tìm kiếm ở trên YouTube để mà xem, để có thêm thông tin. Nhưng mà nói tới YouTube của nước ngoài thì Thuận thường xem những cái kênh YouTube như là Altcoin Daily. Bây giờ coi như đây là cái trang YouTube chuyên về crypto lớn nhất, bây giờ là có 589.000 người theo dõi Altcoin Daily. Hay là các bạn thấy là Ivan Tech cũng rất nổi tiếng mà Thuận cũng thường hay theo dõi. Lloyd Davis cũng là một trong những YouTuber Thuận rất thích xem, cũng như là Box Mining, một trong những cái YouTuber rất lâu ở trong thị trường này. Đây là những cái kênh YouTube mà Thuận cảm thấy là Thuận tin tưởng và Thuận theo dõi. Đương nhiên Thuận không có quan hệ với những cái kênh YouTube này, cho nên Thuận cũng không thể nào mà đưa các bạn lời khuyên nói các bạn tin tưởng được. Đây chỉ là những kênh YouTube mà Thuận đã xem từ nhiều năm qua, và phần lớn thông tin chia sẻ cũng rất là có ý nghĩa và cũng rất là chính xác, cho nên Thuận thường hay xem những kênh YouTube này. Và đương nhiên cái phần kế tiếp các bạn có thể theo dõi đó chính là liên quan tới Reddit. Thật ra mà nói bản thân Thuận thì cũng rất là ít khi mà xem Reddit, tại vì Reddit thì có rất nhiều thông tin, nhưng mà cái vấn đề của Reddit là các bạn cần phải chọn lọc những thông tin để các bạn có thể biết được thông tin này thật hay là giả. Tại vì nhiều khi thông tin đăng ở trên Reddit thì đăng rất là sớm, có thể nói là sớm hơn trước khi mà những cái trang web lớn viết về cái thông tin đó thì đã có mặt ở trên Reddit hay là có mặt ở trên Twitter. Nhưng mà các bạn cần phải lọc những cái thông tin này, các bạn không thể nào mà tin hết những gì được chia sẻ ở trên Reddit. Và một trong những cái Reddit nổi tiếng trên Bitcoin là Bitcoin, các bạn cũng đã biết. Và Ethereum thì chúng ta cũng có nhiều subreddit liên quan tới Ethereum, nhưng một trong những cái subreddit nổi tiếng đó chính là eTrader. Thì thật ra mà nói là Thuận cũng chia sẻ, Thuận rất ít khi nào mà xem tài liệu trên Reddit, tại vì Thuận không có thời gian để mà lọc những cái thông tin này. Thuận cần phải dùng thời gian ngắn nhất để coi tình hình thị trường như thế nào. Và đây là một cái chia sẻ ngắn liên quan tới là những cái công cụ, những cái nguồn thông tin gì các bạn cần nên sử dụng nếu các bạn là một người mà đầu tư vào thị trường crypto này lâu dài. Thuận hy vọng là cái video này mang đến nhiều giá trị cho các bạn, và Thuận sẽ hẹn gặp lại các bạn trong cái video kế tiếp. Tạm biệt các bạn.